everyone. Today we will learn English together through another song on topic number that the song. Let's count to 100. Are you ready? Let's go! Phần 1, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu từ vựng mới xuất hiện trong bài hát nhé. Count. Count. Đếm. Fun. Fun. Vui vẻ. Counting so much fun. Counting so much fun. Đếm rất là vui. Hay là đếm vui quá. Done. Done. Xong. Hay là hoàn thành. Now our song is done. Bây giờ bài hát của chúng tôi đã hoàn thành. Phần 2. Chúng ta sẽ cùng nhau luyện phát âm chuẩn và đọc đúng lời bài hát nhé. Đoạn 1 bài hát. Hãy đếm đến 100. Let's count to 100. Let's count to 100. Đếm vui quá. Counting so much fun. Counting so much fun. Hãy đếm đến 100. Let's count to 100. Chúng ta sẽ bắt đầu từ số 1 nhé. We'll start from number 1. We'll start from number 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Đoạn 2 bài hát. Hãy đếm đến 100. Let's count to 100. Đếm vui quá. Counting so much fun. Hãy đếm đến 100. Let's count to 100. Bây giờ chúng ta đang ở số 21. We're now at 21. We're now at 21. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Đoạn 3 bài hát. Hãy đếm đến 100. Let's count to 100. Đếm vui quá. Counting so much fun. Hãy đếm đến 100. Let's count to 100. Bây giờ chúng ta đang ở số 41. We're now at 41. We're now at 41. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Đoạn 4 bài hát. Hãy đếm đến 100. Let's count to 100. Đếm vui quá. Counting so much fun. Hãy đếm đến 100. Let's count to 100. Bây giờ chúng ta đang ở số 61. We're now at 61. We're now at 61. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Đoạn 5 bài hát. Hãy đếm đến 100. Let's count to 100. Đếm vui quá. Counting so much fun. Hãy đếm đến 100. Let's count to 100. Bây giờ chúng ta đang ở số 81. We're now at 81. We're now at 81. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 100. Đoạn 6 cũng là đoạn cuối của bài hát. Chúng ta đã đếm đến 100. We count to 100. We count to 100. Điều đó rất vui. That was so much fun. That was so much fun. Chúng ta đã đếm đến 100. We count to 100. Và bây giờ, bài hát của chúng ta đã hoàn thành rồi. And now our song is done. And now our song is done. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bước sang phần mong đợi nhất của nội dung bài học ngày hôm nay. Phần 4, cùng nhau luyện hát bài hát này nhé.
Let's count to 100, counting so much fun. Let's count to 100, we'll start from number 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Let's count to 100, counting so much fun. Let's count to 100, we're now at 21. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Let's count to 100, counting so much fun. Let's count to 100, we're now at 41. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Let's count to 100, counting so much fun. Let's count to 100, we're now at 61. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Let's count to 100, counting so much fun. Let's count to 100, we're now at 81. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 100. We count to 100, that's what's so much fun. We count to 100, and now our song is done. Phần 5, lưu ý. Ở nội dung bài học ngày hôm nay, cô Si chỉ có một lưu ý nhỏ dành cho ba mẹ và con cùng mọi người. Đó là chúng ta hãy xem lại, hãy ôn lại các bài học mà cô Si đã chia sẻ, đã hướng dẫn về cách phát âm chuẩn, cách đọc đúng các số đếm trong tiếng Anh nhé. Và bài học ngày hôm nay của chúng ta đến đây là hết rồi. Well, see you next song. Goodbye!